Xin chào các bạn, chào mừng đến với Hổ Rừng Review Sinh Tồn. Nhớ like, đăng ký và theo dõi kênh để ủng hộ mình nhé. Và bây giờ, mời bạn theo dõi tập phim về sự tệ bạc của chế độ Dathe ở Iran. Đây là một câu chuyện có thật về một người mẹ vĩ đại. Lúc này, cô đang sống ở một vùng đất xa xôi hẻo lánh. Mina là một người vợ cần cù và kiên cường. Chồng cô đi làm thuê đã mấy tháng mà vẫn chưa trở về. Chỉ còn mình cô vất vả chăm sóc 3 đứa con nhỏ. Mina đang chuẩn bị bữa trưa nóng hổi. Cô con gái vui mừng chạy vội ra ngoài, thì ra là cha đã trở về. Những đứa trẻ chạy ra đón người cha lâu ngày không gặp. Cảnh tượng khiến mọi người vô cùng xúc động. Thế nhưng điều khiến Mina sững sờ là phía sau chồng cô còn có một cô gái trẻ đi theo. Cô ta đứng nép ở cửa, mỉm cười đầy ngượng ngùng. Người chồng ôm chặt đứa con trai út đầy thân mật, nhưng lại không nói với Mina một lời nào. Mina cảm thấy như sét đánh ngang tai, cô lớn tiếng chất vấn người phụ nữ kia là ai. Điều khiến Mina hoàn toàn suy sụp là chồng cô Mina đã cưới thêm vợ lẽ. Hóa ra trong thời gian đi làm xa, anh ta đã quen biết người phụ nữ này. Mina không thể tin chồng mình lại làm ra chuyện như vậy. Ngày trước hai người từng yêu thương nhau biết bao, vậy mà giờ đây tất cả đều bị anh ta vứt bỏ vì người mới. Người chồng không những thừa nhận vợ lẽ, mà còn nặng lời trách mắng Mina. Ở Iran, chế độ một chồng nhiều vợ là hợp pháp. Do chiến tranh kéo dài nhiều năm, nam giới khan hiếm, nữ giới rất nhiều phụ nữ trẻ tuổi buộc phải nương tựa vào đàn ông để sinh tồn. Mina đã dốc cạn tâm huyết chăm lo cho gia đình này, giờ đây lại phải chia sẻ tất cả với người khác. Nỗi uất ức không sao nói hết. Sự phản bội của chồng khiến Mina tuyệt vọng đến cùng cực. Cô quyết định rời đi ngay lập tức, không muốn dây dưa thêm với người đàn ông bạc tình này. Sự phản bội của chồng đã khiến Mina tan nát cõi lòng. Cô nhanh chóng thu dọn hành lý đơn giản, dẫn theo 3 đứa con rời khỏi căn nhà này. Mina bật khóc nức nở. Cô đau đớn trách chồng vô tình bạc nghĩa. Nhưng tại Iran, địa vị của phụ nữ rất thấp, cô chỉ còn cách lựa chọn ra đi. Cô con gái lớn ôm chặt hai em, hai cậu bé khóc không ngừng vì đau đớn và sợ hãi, nhưng cả 3 đứa trẻ đều cảm nhận được sự tuyệt vọng và đau khổ của mẹ. Chúng theo Mina rời đi. Nước mắt làm mờ cả thế giới trước mắt. Người chồng chỉ một mực muốn giữ lại cậu con trai út, nhưng đứa trẻ vùng vẫy dữ dội, ôm chặt lấy Mina không buông. Mọi chuyện lúc này, người chồng thờ ơ với Mina và con gái, chỉ khăng khăng muốn giữ lại con trai út. Cậu bé khóc lóc, kiên quyết muốn theo mẹ, không muốn ở lại bên người cha xa lạ ấy. Mina dẫn theo 3 đứa con rời đi. Cô sẽ tiếp tục dùng tình mẫu tử để che chở cho các con. Kể từ hôm nay, cô rũ bỏ người chồng đã phản bội mình, bắt đầu một cuộc sống mới. Mina dắt các con bước tiếp về phía trước. Suốt những năm qua, cô một mình gánh vác cả gia đình này và tin rằng mình vẫn có thể sống tiếp. Đối với người du mục Iran, việc di chuyển là chuyện thường ngày. Mina cũng đã nhiều lần dựng lại mái nhà từ đầu. Cô dẫn các con đi nhanh dọc theo con đường phía trước, không muốn gặp lại kẻ bạc tình kia thêm lần nào nữa. Phía trước là một con sông lớn chặn đường họ. Điểm đến của họ nằm ở bờ đối diện. Bên đó mát mẻ hơn, rất thích hợp để sinh sống. Người Iran thường thích định cư gần nguồn nước. Nhưng vượt sông không hề dễ dàng. Đoạn này có những tảng đá lớn để bám vào, nhưng ra giữa dòng thì không còn chỗ dựa. Chỉ có thể dắt các con lội qua sông. Dòng nước chảy xiết, trẻ nhỏ rất dễ gặp nguy hiểm. Mina không muốn để các con rơi vào hiểm cảnh, nên bảo các con đứng chờ ở bờ sông. Cô tự mình bế con trai út, mang theo hành lý, cẩn thận vượt sang bờ bên kia. Nếu bạn thấy video này hay và hữu ích, đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới để chúng mình biết cảm nhận của bạn nhé. Nhớ nhấn nút yêu thích để ủng hộ và đừng quên theo dõi kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất. Mina lại bế con trai út quay trở lại. Vì đứa bé còn quá nhỏ, cô không yên tâm để con một mình ở bờ đối diện. Mina bế con trai út trong tay để cậu con lớn bám sát phía sau lưng mình. Cô gắng sức ôm cùng lúc hai đứa trẻ, dò dẫm từng bước giữa dòng nước. Mina qua lại con sông nhiều lần, cuối cùng cũng đưa được tất cả các con sang bờ bên kia. Quần áo của Mina đã bị nước sông làm ướt sũng, nhưng cô không còn tâm trí để bận tâm đến điều đó, tin rằng mình có thể mang đến cho các con một mái nhà mới, chính là điều quan trọng nhất với Mina lúc này. Những đứa trẻ không hề buồn bã trước khung cảnh gian khổ ấy, bởi vì bên cạnh chúng luôn có một người mẹ kiên cường, chúng hoàn toàn tin tưởng mẹ, biết rằng mẹ nhất định sẽ chăm sóc tốt cho tất cả. Người mẹ gánh vác trọng trách, dẫn dắt các con tiếp tục tiến về phía trước. Điều này cũng rèn luyện cho bọn trẻ, để chúng học cách tự lập và mạnh mẽ. Đi sâu vào khe núi, những cây đại thụ cao vút hiện ra, thảm thực vật xanh tốt tùm, rất thích hợp cho việc chăn thả, cũng phù hợp để sinh sống. Mina dừng chân dưới một gốc cây lớn và quyết định sẽ an cư tại đây. Người du mục Iran thường thích sống dưới bóng những cây lớn, nơi đó mát mẻ và dễ chịu. Mina đặt hành lý xuống, bọn trẻ vui vẻ chạy nhảy, nô đùa,
Nơi này còn thú vị hơn ngôi nhà cũ. Nhưng để sống được ở đây, vẫn còn rất nhiều khó khăn phía trước, mọi thứ đều phải bắt đầu lại từ đầu. May mắn thay, xung quanh vẫn còn những người chăn nuôi khác. Mina mượn công cụ từ họ, rồi bắt đầu lao động. Cô dọn sạch cỏ dại quanh khu đất, san phẳng phần sườn dốc, để thuận tiện cho việc sinh sống. Dù rất vất vả, nhưng nhờ kinh nghiệm sẵn có, Mina vẫn hoàn thành công việc một cách nhẹ nhàng. Cô dùng đá xếp quanh nền đất, để gia cố cho vững chắc hơn. Cậu con trai út chơi đùa một lúc rồi ngủ thiếp đi, mẹ bế con đặt lên tấm đệm cho con nghỉ ngơi. Mina tiếp tục làm việc. Cô dùng những tảng đá lớn gia cố nền đất để tránh sạt lở. Cô chọn sống ở nơi râm mát dưới tán cây. Nơi đó thật dễ chịu. Cô con gái lớn cũng đến phụ giúp, bé đã 7 tuổi, đã có thể gánh vác một phần việc cho gia đình. Cậu con trai út tỉnh giấc cũng muốn giúp đỡ, nhưng em còn quá nhỏ, nên bị anh trai mắng nhẹ. Mẹ tiếp tục làm việc, chẳng mấy chốc đã san phẳng mặt đất, giải tấm đệm xuống làm chỗ nghỉ tạm. Người mẹ cần cù vẫn chưa hề nghỉ ngơi. Cô nhặt củi mưu sinh, chuẩn bị bữa tối cho các con. Buổi trưa họ vội vã rời khỏi nhà, vẫn chưa kịp ăn gì, giờ ai cũng đói lả. Tạm thời chỉ có thể ăn lương khô để lót dạ. Một cuộc sống mới vẫn đang chờ đợi họ ở phía trước. Dù không có người đàn ông bên cạnh, Mina vẫn có thể tự mình nuôi sống cả gia đình. Sau khi ăn no, bọn trẻ yên tâm nằm giữa trời đất mà chìm vào giấc ngủ. Dù hiện tại còn nhiều gian khổ, nhưng chỉ cần có mẹ ở bên, chúng tin rằng ngày mai sẽ tốt đẹp hơn. Vận mệnh của cô ấy rồi sẽ đi về đâu? Hãy nhấn theo dõi, chúng ta gặp lại vào lần sau.